Hey, hello, chào cả anh em nha. Này lại lấy đồ về tiếp. Đây, do là lần này nè, anh em chuộng cái dòng này quá, anh em khoái hay sao á, nên là nó đẹp, anh em khoái, anh em chịu mua ghê. Nay mình nhập thêm một mớ nữa nè, à, số lượng không có nhiều anh em ơi. Đâu có size 7.000 nữa nè. Đơn này có bỏ size 7.000 đi nữa đây. 7.000 anh em. Có 7.000, 6.000 nữa. Không không gửi là tòa lộn xộn hết trơn. Này, chắc lâu lâu có sót kêu dài ba cái cho anh em. Yukio 7.000, có hai cái 7.000 nha anh em, ba cái 7.000 luôn. Không biết cái đâu làm như hư rồi. Không còn số lượng nữa hay sao mà không thấy không thuộc máy. Gửi vô đây cái hộp vậy đây nè, còn gì nữa, hư luôn cái hộp. Mình có ba cái 7.000 nha anh em. Anh em nào có xài size lớn thì thật đi nha. Tại có ba cái không biết kêu sao sót vô hay gì đó. Hoặc là họ hết hàng rồi còn size 7.000 không bỏ vô á. Đấy. Cần nè. Có lấy thêm một đống luôn. Một đống chứ có 20 cây à. Không biết đủ 20 cây không nữa. Nói chung là sốt hàng. Anh em tranh thủ đặt mua nha. Cây này hôm trước là mua, anh em mua bèo gì cũng phải là 260 một cây. Nhưng mà ở đây mình bán nó chỉ có 210.000 một cây, 220.000 một cây. Có hai giá, cây ngắn cây dài. Size 3 mét thì mình không có lấy. Rồi. Đây. Đưa cái 3 cái 7.000 vậy biết có ai mua không, nó khổ ghê. Đồng ngọn đồng son đồ kỳ ghê. Rồi. Hôm nay là đồ gì về máy móc hết rồi, còn mấy cái mấy ngàn dây cước thì sạch trơn luôn, sạch trơn cước luôn. Lưỡi đồ này kia cũng hết sạch rồi, nhập được mới cần thì thêm thôi. Đây cần Shimano, Shimano cây này là cực kỳ bền luôn, mình đã test thử rồi. Nói chung là cây này ra nay cũng gần năm rồi nhưng mà vẫn còn được sự ưa chuộng của anh em nhiều lắm. Ủa tại sao bền quá mà bền mà đẹp nữa. Rồi ha. Rồi thì sẵn báo giá cho anh em luôn đi cho dễ, anh em coi thì anh em biết giá luôn, mình chơi giá công khai à. Con này á, là 220.000, tiền ship 30.000 nha đó. Còn cây này á, 2m4 thì 220.000, còn 2m1 á, thì 210.000. Rồi vậy ha anh em. Rồi chào tạm biệt anh em nha. Anh em có mua gì cứ gọi trực tiếp qua số điện thoại mình đi, mình có để số điện thoại bên dưới á. Rồi. Rồi. Bye bye.